sẽ giới thiệu đến các bạn về bộ combo kit của Hitachi KC10DML. Thì mình đã vừa trưng bày những linh kiện phụ kiện của bên trong hộp ra máy cho các bạn xem. Thì bên trong hộp chúng ta sẽ có một cuốn sách hướng dẫn sử dụng, và tiếp theo đó là một sạc Lion và hai máy chúng ta và hai cục pin. Thì máy này là nó có model là DS10DAL, và nó có 21 cấp đất xịt và một chế độ quan sát, và nó tốc độ ngang vòng của nó là 1003 vòng trên một phút. Thì thuộc vào chiều của bạn làm, và ở đây thì nó là sẽ có con gạt đảo chiều và khóa công tắc lại. Nhưng mà các bạn không sử dụng nữa, các bạn sẽ không bấm vào, không vào được. Thì tiếp theo thì tới máy này cũng là máy bắt vết pin 10V. Thì máy này có model là MH10DAL, và máy này nó tốc độ ngang vòng của nó là tới 2700 vòng trên một phút. Nó sẽ hơn cái máy này nhiều, nhưng mà máy này nó sẽ có những cái khác là quan sát